tu cho vậy tu để mua dòng cái biến chuyển cái là chỉ đến cái chuyện là anh cũng sai cả để bé để mong để sang đầu sai cái sai đầu là sai cái để bé chỉ sai cái bé cái là béตัวchỉ cái nó bé là lò vậy cái là cũng cái là lò màตัวlò cái cũng lò cũng chỉ có để nhân để một cái mà cái nàyก็หาวิธีการซัพพอร์ตก็ได้ทำพวกวิธีจบมุ่งไปได้ก็ผู้น่าจะก็ไว้การฟันด้วยสิ่งนั้นก็เลยอ่ะผู้น่าจะขับฟันด้วยสิ่งนั้นตอนนี้ปวดเสียตลอดแล้วก็เลยที่จิตตัวชัวจะจะยึดว่าตัวรู้การเด่นเนาะตัวไหนจังว่าจะตัวเนาะเป็นนู้ทำงานที่เนาะว่าในส่วนใดจะมีงานเล็กเล็กของตัวสุดาก็หาเตาซีกันเขาจะใช้กี่หาจะมีใจเยอะไม่ใช่แค่ไหนที่จับอันนั้นอ่ะ在寂寞苦寂寞干了，那里头也做到。对，有的时候就是到干那我觉得干了起来，得干全部叫人今天那么开杂，干了微信天啊，富圈呢对一把，啊原来富圈呢也取一些的没些的。你这点通行，你这通行的时候呢，比较熬一个呢，贵多老了，现在真是。你还知道，没比较多，但是呢，这个路好嘛，这条我是在那个那里，这条我是觉得说，一路看啊，从高空的空，每日中看的，你看这种的，因为是天我从我搞我们就闹这个那里。哦，对，那你反正呢，就能到的，就能到。cú sa to hai đôi này thì chỉ này ba chỉ giờ này liền giờ cho phòng cái sự đó chỉ này của ba không lịch sử ta chỉ đi chọn trong hai thì họ nói giờ của ta nó bên phong để bên phong đào ta ba bên phong sự nào đó để hai đứa mình ở chỗ này đồng thời nên bỏ to thì nên corporation này nênตัวbán nhà của lâu tu statue đôi nhân vật nó để chỉ hai đôi này thì với chính ta đó của nó sư giờ điểm này lên từ giờ là ở bên phong đi tôi nói của chú đây là tổng đây nó bên chủ yếu là Fundraiser buôn này thế nào để hai đứa mình tụi này phong giờ đến tới buôn đây chắc là nó cũng sẽ khó chờ bom bịช่วยเจริญวิทยาจิตของที่เรียนเจริญประตูหล่อแก่ตัวเราที่ท้าเจอมาบีก็ยังเขาถึงท้าก็ยังเราสุดท้าย Thank you everybody. Thank you. กูสาให้เรามองเท่านั้นสิตัวอยากให้เราชิมไปได้ยังกูอยากชิตัวเราลูมิการเท่านั้นโอเคแต่สิกูได้ชอบมันเรากูชอบตั้งตัวเราได้สุดตัว Everybody that came and support this fundraising onlyตัวที่เราให้เรา it's just not for us เชื่อจบไปสิอ๋อจบไปมองจบไปลูก community จบไปเขา heritage ถ้าจบไปเขา culture นะ我找到差不多说的，都餐厅叫多忙着弄天，叫多大杯那都订中天等我找单说这里达到了。Okay, so before we continue นะ我来还一个好古天了嘛，我要不知天古年都德古年给我要都老了，但都没有老看到了嘛，也都老看，也古么Block system thế cũng thế chỉ bây giờ chỉ lần, okay. So anyway, let me introduce or start with this. Chúng ta có hai cũng block system nào the first one is Lisa. Nếu có yếu y đen nó phải không đó, right there, okay. Giờ đây là tao có y đen này thì tôi y kia. And then my second sister is go. Nuku chỉ nhớ là nó nên thế được gì go out of town thế nó chỉ buy cow. Thì tụi tí bé này chỉ nên she's outside probably preparing some food and all that stuff. So just sáng đi she's outside and nuku tụ giờ gì một bỏ ba na. Cái tiền tụ cứ giàu cũng không lý. Nuku yếu tụ để đó là mấy cu. Okay. All right, so
Có tên nó gì cũng là hai lumi cả top bài á. Together, our family, including our in-laws and wife, have supported Cha Phong and Mai Kuk in pursuing their aspirations. We're deeply grateful for everyone who has contributed by whether donating, helping with event preparation, shopping at our supermarket, or simply showing up. Your support is the foundation of the community's strength. My parents, our story began in 1979 when Cha Phong and Mai Kuk arrived in the United States. With us, children, and little money, and a journey familiar to many faces and all of you guys. Seeking safety and stability after a war that had reshaped our lives, my parents persevered through adversity, never losing hope or ambition. My father opened his first business in Merced in 1985. Its success paved the way for a small market in Fresno on Belmont Avenue in 1990, followed by Asia Supermarket on Tulare and Chestnut in 1992. Asia Supermarket became a source of pride, serving the Hmong, Southeast Asian, and wider Fresno community. It is much more than just a store. It is a gathering place to reconnect, to share culture, ingredients, and celebrate diverse tradition. With each new phase, our commitment to the community grows stronger. Recognizing the importance of culture preservation, Cha Phong expanded his contribution beyond commerce and established the Cha Phong Lee Foundation. Over the years, he's documented his experience, insights in Hmong, English, Thai, and Laos, recording stories to wisdoms to share his life lesson. Traditionally, the Hmong people rely on oral storytelling to pass down history and culture. Cha Phong's mission is to ensure future generations have access to documented Hmong history, culture, art, and safeguarding our heritage in a rapidly changing world. Which brings us to the Cha Phong Lee Foundation was established with the goal of securing fundings and grants for educational scholarships, culture, arts, sports, community projects. As a nonprofit, it lays the foundation for future initiatives designed to benefit the community. Có bỏ lên lúc Cha Phong Lee Foundation nó về bây giờ mua có website từ chỉ bảo là nên là họ nó về bây giờ mua program để bây donate nhiều cho mình nhỏ tu cho mình trai cho từ sa get into volleyball, sports, education, grants and all that bây giờ mua cho họที่nó Jadi in đó là bây raise là giờ từ cho họ bây 6 lần từ tụi ta là Asia Supermarket lo thế cho fundraising nó bây thọ là đi hay từ students that's going to college, that's getting an education or need money for cost of living at schools and stuff like that. Thì bây giờ provide tạm cho họ rồi. Just check us out, the Cha Phong Lee Foundation at thechafongleefoundation.com. It brings us back to the Pelu Cha Phong Lee Foundation, the museum. This phase is the developing the Center of the Art and Museum to preserve Hmong history, language, and cultural arts. The museum is open daily from 8:30 to 4 p.m. by appointment and on weekends. Over $500,000 has been spent invested in the property reconstruction and landscaping, including the creation of the Hmong Hall Rental. The Hall Rental not only serves as the community, but also helps generate funding for the foundation also. After Cha Phong finished with the rental hall, we're now moving to phase 3. We're talking about phase 1, phase 2,
and phase 3. You have the project that might cost a lot of money. We're talking about a couple $millions. So Mr. Lee, then we put it into 3 different phases. The first 3 phases, we're moving to phase 3 right now, which is the Memorial Garden. This phase will run from January to May of 2026, focusing on honoring Hmong leader with marble statues. And that is why we're here today. Such as General Vang Tham, Tu Mi Li Phong, Tu Phat Tai Klo, and Lo Kiet Tong. The garden will offer a place of reflections and education, celebrating the history of the Hmong journey to America. The estimate cost of her project, and your generous contribution will help build a memorial garden surrounded by 7-foot statues. Just statues, all donors will be recognized on commemorative plaques along the sponsorship walls. So the just statue, okay? And being a more media platform, they just sponsor. We're going to put it on a plaque, we're going to put it on the wall, and we're going to put down the hall for that sponsorship. Okay? So with that said, looking at phase 4 will be the constructions of the new 20,000 square feet museum. That is the phase 4 of a project now. Nango square feet, and we hope to be done by 2029 with that. And after that, the PF infused Lu Museum into the Memorial Garden. Bên cho nó cho chữ ta là phải sai tên đua ta là phải sai phải học history ta để làm mặt tự nó trong cái lúc garden để làm mặt sau cho statue nó theo. The emotional connection between our foundation and the community is at the heart of our mission. We have witnessed the museum inspire leaders and elders to share their story with younger generations, bringing gaps and fostering understanding. For example, Ms. Sally recently shared the other day how the museum helped her children learn about her heritage in a way she never thought possible. Là nuôi cho miền Sài cho lên điện á, lên cho Sài tôi trả lúc museum, nó bỏ lên cho đua, thằng nó khéo tết chụp lo tôi trồng tôi cho là hay các đại visa và các đại number nó nào đấy, nó cũng tôi cho nó cũng biết rồi để cho mình vậy nó biết ta qua một cô lò thế của tại của bạn là tôi share thế cho họ tại là that's the first time they saw that too. So bây lúc museum nó đi cũng vậy hết thời thì còn này tua còn cho mình ở tua còn cho school tua là để bỏ tại bây giờ thử nào. So hopefully that brings a lot of the Hmong, the younger generation together. So by the end of Mr. Lee's journey, by the end of this journey, Cha Phong Lee will have invested millions of dollars and countless hours to establish a lasting legacy. Not only for him, but for every Hmong individual in here who became a sponsor and who came and support, and for every Hmong individual that proud of themselves that they come and visit the center and the museum. The Hmong Museum and the Culture Center together will be the memorial garden aims to place of unity and belonging for all members of our community. With gratitude and hope, we invite you to join us in building a future where our stories are preserved, our leaders are honored, and our heritage thrives for generations to come. So, the picture right next to going towards the bathroom. Those are the drawings, site plans and all that stuff. The project should start around January of next year, and it will probably be done by April or March of next year. That's the garden. It's going to have walls surrounding all that stuff, and it's going to be gated with security and all that. So there's going to be a nice memorial garden.
I'm going to show you a video. I'm going to show you guys a video first, okay? Before we continue. Xuống đỡ giờ xuống ý chùa trầu trầu ba tu mong nó giờ lu hấu bầu sơ lò si sâu thia kê và mừng mong thia liền đó lúa ua trứng nừng lời mua cho xia là bùa đại trong mong sơ đơ bê ton đà thia sơ là mơ công ua y hai mong thia lì nhớ tao sầu lúa cháy chỉ hờ bông sơ á lo chùa kênh đó tung địa tế giờ chỉ dòng rừng loa lử hai nâng kia ly hư mong mong tia đỏ cũng lo cho nu nô nia bề mèo lúa ti trầu mông ninh chi và mình ninh nhó rung thia ly trầu lúng ua mông trò lò mông thia lên đó lúa mùa mênh mông để chờ mong chỉ mong kia châu nê sớ đờ mong kia mù cớ tao dù chỉ chia mong lu nành tiến trên đầu đi xia nhớ lòng đầu tâm cho người dân đi cho nên sự nâng lầu đó kia cho liệt chế choประชาชนหอcho này về hai mong sẽ đào đi tốt lo còn tiền là một trò này là một trò cho lên cho tù để cho một sponsor ba cho trong lo quân liên ta tu ba bì hai là còn là bây giờ tổ ba nó lo chặt phòng nè còn là bây mô lì lo chặt phòng mà nè tàu thâu thế nè nè tụ bi chứ là chỉ cho ông lử bây giờ là mô lì chặt cho thì kia nó nè cho nên có lì thợ khi là thì bây giờ mong chơi của kia nó nè lại để chỉ chơi một đi chặt cái liền muốn đi cho nó táo thế đó cho nên là tuần mà qua chỉ chi cha ở tuổi ba mươi bây giờ là từ complete mà cha cũ tàu tuần cho nó cho phòng thả nó đi last week cái cũ đó chùa là cha bây chuẩn nó đi cha vô cho họ tư đó là chỉ cho cũng gì chùa thả do tàu buổi chế
u đó là lúc cô lời u chiều nó phải nó nè giờ nên tôi cho lửa cho giờ tía là thì sâu tía nó từ bên mặt cái conแต่ชีเอารสชาติต่อเลยจะอ้ำเขาต่อเยอะเลยในตัววันนี้เราควรจะรอจากของหน้าก็chỉ chơiก็ต้องมารู้ไอเดียเนาะcho là buộc có mấy con thơ xóa chia là bên mông mà họ thì bên tôi thì chẳng nên thế là bên cho là cho chứ cho nên chứ đừng rồi cho bên giá là nhau tích cực lo bên tôi chỉ bao giờ thì tôi chưa là nhà không qua nhà có nhà tù sư từ khi lúc chữ gì nói qua cả nung na bên con chi thì bên bao và thẻ vô giá cả là mong muốn tụ no giờ tụ cho bên sợ đời nhà bên trong mình đi dù vậy là mù cần đỡ là xã chơi trò là cha chi là do thì cho nên thứ là hồ lấy chiến năng mà chị tôi gì chẳng phải chơi người riêng trò chị mà cho chị sẽ lấy dân từ từ lấy nghĩa là tiền từ từ và nói những kho thì giờ ba tàu bê cho cái tiền mong giá tàu tê có bê tuổi mong cũng bê như tờ chỉ lý chơi cũng khen đấy à giờ lý cho đu à tôi thích cho nó niềm nồng lỡ thì đi cha chê đi cha đi cha cho từ từ lấy chỉ bao trả lấy chỉ bao là nghĩa là tí yêu là thế chẳng nói họ cú xã thì bây giờ tao support lo cha phòng mà họ tiềnรู้chuyện nó để qua là bên mông nè quý nung cho nên là thì bây giờ cái thêm nói chuyện nó nữa thì lo là để xã hội họ chỉ chế độ bên mông để nung mà lo cho nên lo cái chuyện nhỏ là bây giờ gọi là tôi quan trọng hay chơi là để bên ngoài chơi chỉ tao quay lúc này là của tôi thích là của chị ta cho ông này cả tên nó còn tao tuổi hiện tao thả được chị giá xã của họ nói giá xã của giả nó sẽ đợi giá xã trong ta cho sẽ đợi mua chữ gì trong ta cho từ she happen she happen mà thì dù mà lúc chữ gì thả tao thì kế sĩ ba cho đời một chỉ tàu chỉ hiện tại nó chỉ liên tàu qua lúc event nó chia họ cả tàu mình như là ba chia để xin gỡ nhận chỉ là cái dân tàu nó cho như cái tàu nó lú rò qua cơ chú ý thế nào thì cũng khen này bao liền là bên một lúc miêu diệm nó ít khởi rộng để khó cú xã nó nè cỏ cho phong dưตัวbên tây trờiตัวchỉ hay lo lô cũng thay cho minority tăng cho còn sẽ lên bao tiêu của cha bên ngoài người ta tây trời chỉ mới giải năng từ của tàu đi để chỉ mong mà miêu diệm mong là recognize là cho leader là mua cho bên chùa đi nó là là cho leader là chùa là luôn bị mong cho chùa còn cho là chưa America là do lừa dàn nên nhau chết sợ nó là chưa có thì cho mong là người chỉ ấy cho nên tôi thấy chuyện này tôi chỉ nó để hồ sơ bây giờ tôi thấy chuyện này bây giờ nắp thử lên cho cài đến cho nó này bây giờ do lấy thì tax chơi luôn đến cho nó bây giờ cho tôi mua ta hàng tắm luôn qua lại mỏ lại khu nè trở lại cho một con đông từ lo giờ là trong bộ chẳng chỉ bây mua ý cho đưa chừng thời người lúc nâng cha tôi chú lên chú chùa cho để bố chạm mong có culture nó
They're very strong thế chỉ ấy dùng nó cho ba chế tàu này cho họ nó cũng sát thì giáo quấy họ rùa mò đồ cho cứ chim muốn ra thay thế chứ là giờ là tôi thích cho nó là bỏ thì là do ta thì phải giáo quấy họ chỉ đồ cho cứ chim muốn thay thế lấy một để cho thế họ này nhiều món nhiều cho thế thì cô lên đây cái một phụ chi bay để mà lắm qua cho lầu của phá nhà lầu uเลยphá nhà tòng u nữa nè có bên chủ phá nhà nó về phụ chi bay nha giờ cho tòng u có tàiรัชกาลที่làที่โจเลยมันเลยจ้าหรอหล่อจ่อคือจะตีไปđi trò thế nè để lại bao lời chân tạo thứ bên mong nhau thì chịu lo cho history đã cứ tiếng không thay lại cho bao thếแต่ชีวิตเราเขาเนาะเหรอกูจ้าจะยังจะตัวเขาตัวละตัวจีชัวรู้มิวเซียมระยะตอนนี้น้อยจะยะตอนโตลงกันเนี่ยเป็นจำมองรอเขาที่รอthếเป็นจำมองรอนะม้วนหมอม้วนชื่อลิจ่าเจ้าตัวที่เขียนเนาะวัวลิจ่าเลยเจ้าลีnhau kê tàu chít của tiền tàu quay bay bận, của tàu tiền khó miêu chiều này nó chả phòng của nó, treo tàu tiền nó, của tụi quay của nhau Minnesota, Wisconsin là yêu chịu bao nè, cái gì mà cú này lúc trước cơ họ thì của cha là cái của nhau cha là của nhà nè nọ là ít một phần tiền là, thì hai nó này bao tiền đóสุดท้ายเราล้อเจ้าเนี่ยล้อกูล้อแล้วมันมีชื่อกูได้ล้อนะเจ้ากูเนี่ยได้ล้อมีชิกานะจะนึกชื่อก็กูที่เราอ่ะมันจะกูเจ้าอะไรคนก็ล้อสิสุดท้ายเราไปก็เกาตีใช่ไหมเนี่ยตีเนี่ยจะวันนี้โจนะวันนี้โจเนี่ยตัวย่อมบริการเนาะเนี่ยเอาตัวเลยคือโจเลย我在这来弄了都被石头洗，我都被个道路这路摸了个路牙那烧土的梦去我牙这里，木有这来弄了啦木路牙那里最梦去我路这来弄那木，那我个这个包括这梦我这，就可能以后被导致到木了这，这个啥的这梦多这些呢，只为路注意。chỉ muốn là liệp lắm là tôi chỉ tao giá chỉ đi nó chỉ cúวันนี้ชนนั้นเตาอันนี้ตัวเรากูจ้าแต่นี่ตาอารมณ์แท้นี่หัวเกิดนี่จีละตอนนี้เนาะจะรัวเช่นจุดหามัวรู้จีlà giờ tao với giá chỉ là bây giờ là thế có thểนี่ตัวที่ปีจะต่อบ้านจะรัวตะการเนาะต้องไปก่อนเป็นพวกมันรู้ในตรงรู้ในหวานมันเนี่ยมันจะเตี้ยเนาะเพราะนั่นเขาแสดงชาวนะย้อขอตื่นคนเตี้ยหน่อยจะมองมันย้อเลยพอก่อนรู้ในหวานมันมันเจ๊พอหน่อยรู้ในหวานมันจะเตี้ยมั้งตัวเตี้ยเฉยเนาะไปอวดตัวเตี้ยยาสมควรเลยวายเราไม่ได้เฉลยตื้อเดี๋ยวจอดน้ำเต้าจังเลยจะคือจะตีตัวเล่นตัวเนาะอีโซดัวนะว่าจะเสียจะนุ่มไปกว่ารู้มีเตียมนอนเตี้ยเหรอlo chứ này lo là bắt cát là thế rồi bây giờ để tôi khi ok đã bỏ đi sẽ để tôi bên một khi luôn mình điểm ok cuối kho so từ tự thông để thế là gọi là bỏ tiền mong người cả trả tàu yêu miền điểm rồi cái mong nhau người cả thế là quay nó rồi thế để tao có chỗ lo chứ này lo nó tao có chỗ cho tan thôi cho cái chân ti rồi sẽ bỏ bây giờ sponsor cho chua lúc trong naวันนี้จนเรา一种也种子种子种地到了为了朋友说的是马来有一把出生因为被是的话地路好偏是被路好偏马来有ตัวเธอที่เราจะฟังกับอะไรที่người mọi yêu sinh mọi rong rồi bên mong mình cảแต่สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่งที่ผมถามจาก illusion มั่วจง rồi bây mong mình cả แต่ สิ่
tập bên cho trong hạt địa bên tên địa tên gì ý chữ kia bên mong lu sần do là sĩ hóa sư bên là tí tu mong sư bên tua mà nó bên tua để yêu tu khen hạt địa cú yêu mong để cú bỏ tao yêu họ pia yêu rừng mua sông để cú yêu tua chân để cũng chân tao để bên cho tua mà nó bên bỏ lu họ pia để yêu họ pia trong bên để tua vấn đề của thằng gì thằng lúc chỉ linh tu vấn đề bên là vấn đề bao là bên cho chỉ cho xong và bên mong đọc tờ cho bên họ mong hù mà tiền như nào 50 years of freedom vì thế bên cụ bỏ thì xuân trong bên cho mong cụ tàu xong cho là bên cụ tôi trong tù là sẽ bên cho tàu bên nhau đi chờ vào mình bên cụ vào mình là tiền tiêu bây giờ hãy mong tôi nhớ chỉ cho chồng sư chỉ tàu qua tàu cỡ tàu ý là đi chua hay năng để tôi nhớ bên bổ sung còn là chân tàu thì là tôi học tàu là bên bỏ cái gì bên mong giờ ý hay năng chỉ ý hay năng tham gia là chỉ ý hay năng tu chỉ lo nhưng mà lúc là đi chú ý xong vì lý do bên tôi nhớ nó thích chờ bà mình từ lúc mà thìเราtrả phòng thế này tin cái chỉ thuộc của sinh sự lo và ta là tôi bảo mình tiếp biệt chỉ cần cứ nó nói là gì tuột cho chỉ mua ai chỉ tuột cho thì mình cả bi xuân ý là đi bê tăng thoáng nhau lúc tuổi chơi nóแต่是เราcho những người nó bê cả nhau cho họ Fresno bê theo muôn chơi mua bê theo mua blue đó tên nó tên chữ họ lúc lòng tiền nó thả đầu tư lấy những nông bên mong của tàu anh chị bên mong tên là lo nhà anh chị bên những tuần tệ nó lúc Asia supermarketจะเป็นที่จิตโตที่เราจะฟังเรื่องอะไรจีจงเราเป็นมนุษย์ตลาดในที่เราขวาตัวเราว่าเป็นลูกว่ามองลูกขณะที่เราโตจงโตเป็นตั้งทองจะถอดลูกชิ้นตัวนั้นจุลิเป็นยอดจ่อเป็นยอดอุตุจ่อจุลิเป็นยอดจ่อเป็นแต่ผู้เนี่ยผู้จีจุลิเป็นตั้งยอดตุ้งชายเกิดเต้ากันเชียแต่เป็นจุลิหาจีตั้งจ่อเป็นยอดตุ้งชายเลยอยากจะเนี่ยจะจีบวชลาลีจีรองว่าเป็นสื่อว่าลานลัวเลยที่เราจะฟังที่นี่ติงก็อันนี้เอาตัวที่ฟังในจากเราช่างผู้เราไปจะเอาคือเท่านั้นจะทองตาไปกูมัวหัวหลุนเตาใหญ่จะไปจีรีหอตั้งจ่อจะพูดตุ้จ่อสลอยังเป้าที่ยังป่อในอย่างลูกตั้งในลูกเต่าเราไปจะมองย่อลูกหลงเตี้ยเนาะcũng do trong số luôn tận mong chính nhân tư giỏi nghề nên ba số chỉ hợp chỉ hay sẵn tư nên giờ ý khu nhiệt gì cho rồng sẽ lo sẽ đá nên giờ ý khu nhiệt gì ôn la ôn lụa cái giá trị tao hay để dùng ôn la ôn lụa yếu cả yếu là một ba tàu lúc rơi lúc rò yếu chủ mua ôn la ôn lụa rồng tàu nia mình cả để có make profit có thể muốn là cái là một invest vào trong cái local community kia để mong về trong xe nè trong xe trong này ở tụi đi tiền này chỉ một đô la chỉ trong như là một cho bay thua như là một tăng bay mong cân cử còn măng còn lia còn giờ bây giờ mình tu mình nhỏ cho tiền toàn tệ là chỉ yếu chỉ nó cả chân tụ theo bộ tàu này nó bên bao theo bỏ tàu thì nên anh ấy gì nó nên cho mình tu mình nhỏ nên quan nên sự tàu cơแต่是เราไม่ขอ proverb ฮะที่อย่าอยู่มูจังอยู่มูอยู่ทุกครั้งซึ่งแต่是อยู่มูได้อยู่จู่我好识得多เป็นมู我给ไอ้กุ้งจังตาวฮะแต่เนี่ยตัวดีในปอหาเดียร์ไปมองว่ามุสิทงเชื่อกงจือไปยงได้ไอ้เจ้าตาในเลยล่ะมัวจะตุ้งจะกีจะยาว有可能个体能噶就不帮ในรู้วิชั่นในรู้จังมัวจะ不帮มัว
สุดท้ายเราไป Fundraiser Center ไปยิงจงเชียดอกกูนอยไปจะตุ้งสายวอลหรือเราต่อไปรู้กงเฮาไปมองแต่ถอดจิงกันเชียเกี่ยตุ้งเจ้ากงเฮาอย่าสั่งตื่นเกี่ยอะไรที่นี่จะลูกกงเฮาเนี่ยสั่งแล้วลูก Fundraiser Center อย่ามีการไปสั่งลูกกงเฮานะอย่าไปจะมองอย่าไปสั่งมีการเลยอย่างนี้อย่าไปตั้งทอเลยไอเดียA non-profit doesn't belong to anybody, but it belongs to everybody. The Fundraiser Center 呢，这家机要被这地老忙来了，你弄点呢，มีการลูก non-profit แต่สิไปกูมัวจะตู้จันทายแล้วยันนี่จะคือจะดีไปเชื่อว่าเราเราต่อ Fundraiser Center จงตู่กูตัวชิตาทำมาเนาะแต่สิไปยินเจ้าเชียเธอรู้什么呢？被走些偏正道啊的，花家风的，你花家风的，有我到一号我碰这个被海蒙，只要要找不 Fundraiser 那是，比如的花家风，店的花家风，我三个人老是说那天，像那投入精力都问题被问题老的 ，Fundraiser Center 到被奥路公后我都找。là veteran at SCU, at Fresno State University,被鼓我到一张 medal, 被摸着被着不都着，了要念不都着，这叫都人才，等等第二个上闹，到了路被鼓报道还点我努力，被鼓用摸着被，等念着字，着对着地，你了好摸路那里注意上了，了鼓要一苦念字差哩呢。Kia hana để dùng qua alumero nó cho nên tôi tin cho là một trò cử nên phòng công phòng cho nên còn nên cứ anh chị cả tàu cho nên cái bầu xua còn nên sang mong gần về hai mong về chạy kia xiên cho nên là nhớ cho bộ Fundraiser nó về về thủ quân nên cho lòng khá sợ nên cho trongจะไปจีนนู่นหายตรงนี้ล่ะวิ่งถึงเตาแต่ไปจะตัวเนาะไปนับถือในหันไปลุงในไปตอนตรงนี้สิเดียนู่นนอนในนู่นละลิจีจงไปตัวละอย่าตัวเธอเลยนะทอดถึงตัวอย่าชอบของตรงนี้nhớ hậu Asia supermarket nó bây giờ mua cái chờ mua cho rau mỏ xìa các cá hàng bút trong này sẽ đỡ tàu tuần nọ thiên bé mua làm mua rau chi mua gai hậu gai cái chi những gì chi gai bùa chi mua chữ ký mua rèn chu mỏ chua mỏ blau chỉ ta lên đó chờ mua khẩu chi vô cái gì vô phở vô chậu búa vô bất cứ mỏ chợ nắm vạn thế chờ mua lần đó làm gì thọ chơi này sẽ đời tôi xỉ tôi xa thế li báo tiền bây giờ giống mỏ nọ cám bảo li chả nhớ rằng ít trong này chỉ cái tiền trả phong yên sẽ đàng là nó ya Hmong Hall Rental cho nhớ ya chua ý soon South Leonard Avenue, như đã học lúc rõ Sanger, California. Chua bé trao trí xa, sở tông ya trí chua, dì ốp lau, trao xa trao. Bé mà chơi đầy chế đã hẳn, cho nên đầy yêu xia. Mà chơi cho nên vẫn non đầu rộng. Bé mà chơi đầy cho bọn nè, thế chỉ năng tí xì. Mà chua cú chua chìa cho nên xì. Chỉ hai chân tu nò, là ya chân tu sọ. Chỉ ta lên đó, bé chẳng ba một trong một to. Mua tú chìa cho nên trọc khổng tí xí nhớ nên lăng tư mua theo xí xử lý hư pli khi tệ nó trống nó cỏ là do ô cổng trong lửa giả sau ở xe đấy do giống hư trâu Hmong Hall Rental là trí chua dì ốp lau trao xa trao ở trong đầu. The Hmong Center of Art and Museum do Hmong Ilu Museum nhớ trong đời
chua ý xuân South Leonard Avenue, Sanger, California, chua bế đầu chí xa, sao tông chí chua dì ó blau, đầu xa đầu, khi Monday to Friday, chua tên sơn gió, do đầu chí tên tròn đu. Nhớ trở hồ bế mong lưu museum nó, bế khờ, mong lý kênh cử, tê cú chua yên chua tạ, hồ bế mong lưu nâng, tê đua, cú nọ cú trừ, giá ta lò, thiết đôi cho ta xí nó. Chỉ ta lên đời trình chuan tao tràn đâu dạ, nhớ trở hồ nó thía, thao cho bế tròn mong, tuôn đó bế say, bế xùa. Chỉ ta lên đời bế chứng mua ít lúc hồ rental, nhớ ok trong đó nó thía. Nhớ hồ lúc hồ nó, bế mua chờ trâu nê uống nó sang đời rộng, mua trái đây trâu bao nhiêu chính năng tí xì, mua chua cú chua chìa trâu nê xì, lúc chanh đu nó do chanh đu sọ. Chỉ ta lên đời bế chứng ba đầu trong to, thía tú chìa trâu nê trâu khổng tí xì, nhớ lần từ mua chờ xì, xử lý, hù bì khi tế nó trống lời dò ô cổng dòng lý dạ. Sau một sự đế dọn trong hù tu trò bế mong hò rental đợi chí chua dì ốp lâu trâu xa trâu ô trâu. Nông xia lúc đó tổng chí của cháu cái tì của cháu nên cha mới cho tua ở lúc Fresno tua mới cho tua là lúc rõ nhớ chúng mới cho tua lúc là tua thì xịt thia nông xia chỉ để qua vấn đề nó bắt cho bảo bị thì cũng đã lâu cháu phòng cái ở tụi chị tu thì chị đi chờ sáu tuổi cũ hay thì và một năm tua mua về lò lụt sơn là một là cái lối chơi mua để mua cho cái này cháu mong cho nếu từ và đã lâu thì đã lâu thì bảo bị chỉ ta lên đó một cho ở Bắc Câu lì để từ và là tua khóc lúc ở trong để có cua suy mà nó tua để tôi sẽ tung ra tôi hạ cái là luyện sinh ra cho from the foundation of the Hmong Center of Arts and Museum fundraising và cho cái lớp học Bắc Câu. Thank you and thank you to all the sponsors who are here tonight. You had a vision, and that vision is right in front of me here. We are looking at pictures that will soon be reality, that will reflect the history and the culture of the Hmong in the 20th century, the 21st century. I wanted to start by saying that as the Hmong people, we have faced many challenges, but through resilience, we have kept our identity, we have kept our traditions, and our stories are alive today because of the resilience and the tradition. Preserving culture means preserving who we are, our history, our identity, and the very essence of a people, the Hmong people. The Hmong Center of Arts and Museum will not only honor our past, but it will also be an opportunity to educate and to inspire future generations, including our kids and grandkids. Tonight is the first step in that effort to preserving who we are. And now I'm going to pivot to Nê Hạt Tệ Quý Từ Tung Hmong. Cho lúc đây nó thì cũng thải thì Quý Từ Tung Hmong đó cũng mất cũng lúc cũng mỏng. Sẽ tiến là sự điều họ tua muốn cho mình nó là và cho nó chứ nhớ được cũng xa xỉ thì xa lòng của nó chỉ muốn này chỉ muốn để mình nhận không nu nó nhớ là sự điều họ lúc cho Fresno thì tiền ta qua hai lần đó là mình tao hay kia mỗi từ mình nhận không giờ lại cũng tôi sẽ để cho mình cả nó tôi cần đó tôi ở lao vào cả trong mình cả nhưng mà sao cuộc cuộc của mình không để tôi chỉ tao cúi ấy thì mình không dùng lọt thế nè
yung plot tê mà con nói tới chuyện nó nguyên do chúng hay tia thầu tới chuyện tầm em cũng xin bế mù tạo hành rộng em cũng chỉ do chúng hay tia check plan một chút cũng chỉ do chúng hay tia phải đến là không em so sánh một lý cũng chỉ do chúng hay tia bế là nhau hậu sự hayจะชอบแต่ชอบบ่แต่ชอบแต่ถ้า是不只让中文的有成功的的อันนี้นุ่มนอนตัวสอบที่มีการนอนเลย要比还点摸的了就主要的นอน是是是了ยังไม่ปิดสื่อจะเดี๋ยวไม่ได้ปิดอยู่มั้งก็ยังได้มีการนอนยังได้มาเลยชุดโต๊ะจอดแต่ละจะชุดนอนตั้งแต่sau đó luôn luôn bị tình yêu. Thế ta chỉ bây giờ chỉ đồng ý chuẩn, bây giờ chỉ đồng ý yên họ. Theo cho lời hay thì lời do mình tự mình nhưng mà nó sẽ lên sinh sự để ít ban năng muốn luôn mong đến tiền cho nó chỉ mình cả thì cái cho chuyện nó. Khi chỉ ta lên đó bây giờ chỉ đồng ý bây mong căn cứ hay ta muốn cho suốt tế cho bây giờ mình tự mình nhung còn nếu nó là cố theo lời bỏ hay thì lời trả chế để ban này rồi ban này chuyển đổi đi tiền nên như bố hay thì cho nên tập cho ở bên lại cho nên của cái chuyện cả đó thì all một chút tiền so second or third generation chỉ hai tiền ba từ lấy cho Europeans là đi dạng cầu cho nên lúc là đi dạng cầu cho tiền bê một tờ lao là còn đỡ là mà là đi là sai là xua mà là chơi là tiền lợi dụng tiền history repeats itself. If you look at the immigrants who came to the United States after its second or third or fourth generation, they were asked the question, who am I? What is my identity? My identity. We are here in America at the year 5050. And yes, there are second and third and maybe even fourth generation Hmong Americans who are today asking the very essence of who they are. Yes, the food determines who they are. Yes, the language determines who they are. And also, the annual Hmong New Year celebration is also a sign of who they are. But in addition to that, the history is critical to understand and to appreciate who you are as third or fourth generation Hmong American. I want to pivot to my college days at UCLA. I happened to read a book called Imagined Communities by Benedict Anderson. It talks about how nations are formed and how identities are kept. Without going into the details of that, it is really not. Pay more history, pay more culture, pay more language, pay more food, pay more diet. Pay to teach who we are. It's beyond turning the page of a book and read from that page. To identify who you are, it's beyond watching a video and learning who you are, who your parents are, and perhaps your grandparents were, and great-grandparents.
But we all need to have what I call the human touch. To be able to see in front of you the physical history, telling you who you are, tracing through the generations, that you are part of that person. It's incredible. It's better than a book. It's better than a video. And it's obviously better than a cassette recorder. And so by supporting tonight's fundraising event, each and every one of you will have that opportunity to have a role in making sure that the next generation, my kids, your grandkids, your great-grandkids, have an opportunity to stand in front of a statue. GVP, Loketo, Banyan King Sisama Mantana, and others, that they are a direct descendant in terms of the people from these individuals, and they should be proud, and I am proud. We don't share the beer. I think we are eating Hmong. You look Hmong. It's a lonely road that I'm taking, but hopefully the data you more you do. Nếu muốn xã hay thì cho nó cho chú là cũng sẽ cái sao nó để làm con là chú để làm cả tây cả trời thì cũng mua từ từ như chú mua đi mua ít lần xứ cái tổng công ty do cho cái nhà cái việc phòng là cho sản xuất và họ there's only one, but that one blazed the trail all of us who are here tonight, and we will keep reaching and following their dreams and their steps. And hopefully we will lay foundation for our kids and our grandkids to follow our steps. And so, what you do today can see, the more that you do, the more you want see, the less you from the foundation. So we do what the statues not to be. Ni lúc nào can see, thì anh cần được đại kỷ cần đầu để bây giờ mình như mà thì cần trong cái cuộc sai cái cuộc họp. And equally more important than that is others can see who we are. Others can come to the Hmong Center of Arts and Museum and look at the statues and read about the statue's history and how the statue played a role of how the Hmong people arrived here in the United States. And so I want to thank you for your support. Cho today, Sangha Jalfamli Foundation. And for the city has funds in the arts and museum part. The city also has facilities. The city also has real estate that we can also look into to assist and to enhance any, not just the Jalfamli Foundation, but any foundation who wants to keep and thrive their history, their identity, and their culture. So at the end, Lucia and Luna ne Chunga Jalfamli Foundation. Because in a faith, but the statue, that it will ever be a physical reminder of who we are. It will be a physical reminder of who I am and how I am here today in America. Thank you very much for your time. Fresno City Hall, which Monachi, Ketashi, Ketonena, while a yacht in the Tao, more Ponchuni, not a city hall soon. We more, Dorita Lino, John, a young one, you apply now, John, the host. But I can say that this is one of my proudest moments
as a Fresno City Council to be presenting a plaque on behalf of the city and on behalf of my office for the Jiapeng Li Foundation and the Hmong Center of Arts and Museum. And so I'm going to read to you, as I usually do, what is stated on this plaque. And I think it is from my heart what it says. The City of Fresno Office of Councilmember Brandon Va Certificate of Recognition presented to the Hmong Center of Arts and Museum. On behalf of the City of Fresno, I proudly recognize the Hmong Center of Arts and Museum for its unwavering commitment to preserving and celebrating Hmong history, culture, and identity. As the Hmong community continues to grow and thrive across the United States, your work serves as a powerful reminder that our heritage endures. Your efforts ensure that the richness of our culture continues to inspire future generations. Thank you for keeping cultural heritage alive and shaping a future rooted in pride, remembrance, and unity. And with this hereof, I hereinto set hands and affix the seal of the City of Fresno, California, on this 6th day of September in the year 2025, signed Brandon Va, Councilmember District 5. This is one of my proudest moments as a Fresno City Councilor, to be able to read this certificate of congratulations and I love it. I hope we will do some service. Thank you. Thank you. Page là do con gì này cho nên rồi đủ. On day shop là on day page là đó page có cái gì cầu gì sinh cái giờ cứ giờ đi ha một lịch của ta giờ sau về linhคือตัวสู้หายcầu gì sinh cái chữ cho là một bộ trong một cỏ sẽ được sẽ bây giờ phải đi ai chồng nó bên mong lì mong nó mong già mong mà số bên số tự nhiên số nó nè so we are going to represent cầu gì sinh okayวันนี้ชอบเลยวิวให้ลูน่าขอเจอในส่วนตุ่มยาหอมลูกตัวเจน่าอยากขอในชาติเชิญดูเรียกชีเฟนน่ะคือมั่วจังหวัดยอดจ้าเป็นตีเนี่ยเป็นสีเป็นปอดเป็นเยอะไอ้เต่าเท่าเป็นหมูเลยเดี๋ยวดีมั่วเลยเด็กกูตุ้จอไอ้เต่ามั่วเลยเด็กจอเป็นช้าเจ้าปอเก๋จะไปไอ้นุ่นออกไปเขาตัวย่อจะรู้ได้เกิด living the American dreams ไอ้ลิงน้อยถอนยอดจ้าพยายามตู้บิลิฟงถอนยอดจ้าเป็นสีในพวกเราบอกเราเกี่ยตรงเราโมเจ้าเป็นเนี่ยเป็นสีเป็นบอลเป็นเยอะเราโมเจ้าเตะบอลลูกจ้าเราจัวสีเยอะวิจารณ์ดีไทยเป็นส่วนหนึ่งสุดไอ้ยังถอดมอชีเฟงเราเดียวส่วนเลย我就没找到。Đợt đó lúc về giờ mà thằng đi giờ lúc đó giờ lúc về phong ty như community bao lúc về là cũng nhận ta giờ gì còn thì giờ sống xe gì nữa nè ai sống xe gì là giờ mỗi gì có thì lúc nào biết có để nó giờ lúc họ kia giờ lúc họ kia trong tuần cho trái phụng chứ nhà cho phụng cáiเราcho cái chuyện này giờ tôi tự nhà chẳng phải cho họ cứ lấy một đôi giày mua trong để lấy bạn có ít họ inspirational là cái project là vision cho bây giờ từ cầu gì sinh Hmong American yếu to ở đây
ấy trong xe cần cầu tiền lúc nào cũng xa của trả phòng kia nhà trả phòng của nên cho mà nên chính phủ tại địa cũ thì tiền sẽ khai sinh đây là bây giờ mấy từ gì rồi nên chỉ muốn lúc chơi lúc nhiều lúc cao là được tao là học biết lo lù ấy lúc đó của tôi này nó của hai trở lại từ bên Hmong American á của hai trở lại bên Hmong Foreign số tư ấy trong xe ấy tiền này ổn đủ ở nhà nên họ cho nó cũng mua lúc chỉnh mua rong ấy vẫn cho bên Hmong còn muốn họ đi chuột ở đây gì đó mua là cô dù hay ở bên lò nó ở châu cho bây giờ cứ giờ đi cho nên cho trả Hmong Foreign số tư vì nhau cho họ luôn trong Fresno nó là bị toàn trả há cái luôn là California này nó ấy nên cho cái blue nên cho cái chát nên cho cái nia xong chát thiên cả trả phòng thế nhá trả phòng cái gỡ luôn tất là Asian supermarket giờ một tàu giờ mọi lúc xin một tàu thiên nhỏ tàu giờ bị mua này cho qua cứ vấn đề vấn đề mà trả không bao nhiêu nên số lên số từ nên tàu tôi sang đó day after day month after month year after year so thank you very much ô cho tiếp khó phổ khó này sẽ được có đấy cho vấn đề sẽ được cho nên mà thằng này mua là từ đi tút bát nào là khó bát qua đấy nên đã chỉ một ba gì một sáng gì ấy còn cái lưu cho họ cho lo ấy còn cái họ cho mua lưu chỉ gì là một ba cái Hmong community cho phòng thế nhất là phòng cú giờ này được xin ra cú sáng tôi đã có sáng phù ở bên lòng trong này hay gì nên có project nó initially it was just a dream. We had the name of the Chapicano, name to the faithful to on a zero, ground zero. Chia had the name to success, là nên thể mọi lúc cho mình sự tạo sự để chỉ về trong gió hôm nọ cuốn trên đâu thì chúa chậu chỉ có sự nhau nói nhưng mọi lúc này nhớ cái nó success gì à thì đó chỉ Lucia sáng giờ lưu trì giờ cái lúc nào giờ này lúc thì phải tua phải hành nó nè do cái lúc nào nó giờ tao cô chỉ hay cho để dùng hay bị dùng gì của hay là chưa dùng này chưa dùng gì chưa dùng gì nhưng ít cho cái nhiều cơ để xử lý để ăn được gì nên lúc sử dụng nên lúc sử cho khó trong này được khen lâu ngày càng đến more perseverance never resilient dùng cầu tuân boxer luôn chỉ món đánh đá cao là nên sợ cho khá lọ luôn chỉ món đánh chú có thể hỏi là nên sợ cho khá lọ because you didn't get knocked out you only get knocked out ấy trong xe na we had the morning mua lúc xe từ hai tiền sáng tàu ấy buổi tàu ấy lúc nào có project nó theo became reality giờ đi phát triển ấy trong xe thì của cho nên là điều nên mua dùng kỹ dùng xài dùng gỗ dùng nhá là sau này ông tụ này có gì thế nên trong lúc đầu ấy trong cho lỡ cho sau nên lúc nào lúc giờ ba này chỉ đi ấy lúc nào nên thì bắt đầu có phát triển nó tiến lo lên nó and hopefully hay môn này là ở đây bên mong này mong trả mong cứ mong đi will continue to support you do trong cái nhà này play a very vital role nhớ cho hậu bên mong community chỉ ở hai nhau sa Fresno nó xứ nhớ Sacramento cho khó giờ qua chỉ sau này cũng chưa anh cả tôi sau này là nên nhìn ba đầu trở đi lúc chỉ lên đến từ bình sự để con nó giờ họ tránh nó chưa là hay it is a fact để con nó giờ họ cái cú sao nên cho cái thọ của này nó một là cho cú hành cho đấy hay thì bé cho nên sự tụi nó sống nó nè bé như còn continue to support này cho nên từ bé từ bình sự bé mua
chỉ hai chỉ hai financial support là cái tụi ta tự do ấy do trong hai việc đấy do cứ giờ đi giờ chỉ giờ tu mua lao là bên ba thôi mua dầu bên ba dầu bộ bên ba chỉ tàu là nghe chỉ tu xe để cái tu bên sự chỉ do ấy lúc nào cũng có này nó dùng xe thì tuần chỉ để cứ để nên trả tuần chỉ do không cho dư thì đâu nó là ô cho mà nó biết tôi một cái là gì nó cái dùng xe còn biết tôi là cả cháu bằng cho chế và sau mà mát đại tê rồi đại ta thọ chuyến đu giờ sau phòng công phòng bóng được biết xong rồi tôi trò công trò mong được biết còn biết một số các cho chế là sẽ cả tón nó cả to hậu cho phòng đó là người nhau cái ý kiến niệm tôi chỉ tôi còn này nổi lên còn nhân xe lên đây hữu lịch sử này lịch xong mua đã chỉ là biết một chắc các tổ sĩ đó là này cái thank you